Đại ca, tha lỗi cho em đi đại ca. Một ngày mày quậy phá tới 8 bận, mày có biết ta chân mày mệt đuối không? Khách yêu ơi, cứu em đi khách yêu ơi. Hên cho mày lần này đó nha. Tao đếm 1, 2, 3 mày phải vô chuồng ngay. Ta mà không có đi chơi được thì dạ ngươi cũng đừng có mà hầm đi nha.